Rồi, xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ qua cái file thứ 6, sẽ tìm hiểu monitoring và login với cái công cụ CloudWatch trên Amazon. Đó. Thì chúng ta sẽ làm cái bài lab này để biết được là CloudWatch có thể làm được những cái gì ha. Đó. Thì sau cái bài lab này chúng ta sẽ làm cái công việc là deploy một cái app ở trên ECS. Đó. Rồi mình sẽ enable cái CloudWatch lên, rồi mình sẽ xem log real time, rồi mình sẽ tạo những cái alarm CPU như là memory ha. Ví dụ như là trên bao nhiêu phần trăm thì Amazon nó sẽ gửi email nó cảnh báo cho mình biết ha. Đó. Rồi mình sẽ giả lập một cái app nó bị crash như thế nào ha. Rồi, ok. Rồi, bây giờ mình sẽ vô cái bài lab của mình. Đó. Rồi, kiến trúc là trình duyệt ha. Người sử dụng họ sẽ truy cập vô cái trang web thông qua cái ECS. Mình sẽ dựng một cái container trên đó, rồi nó sẽ ghi là cái clock, nó sẽ đẩy qua cái CloudWatch ha. Rồi mình sẽ dùng CloudWatch để mình giám sát nó. Rồi nếu mà có những cái setup gì đó mà nó quá bao nhiêu phần trăm CPU hoặc là RAM thì nó sẽ gửi một cái alarm qua email cho mình ha. Đó. Nó sẽ notification cho mình. Rồi, ok. Rồi, đầu tiên mình sẽ tạo cái ECS cluster. Sau đó mình sẽ tạo cái task define và tạo cái service giống như bài lab trước ha. Rồi, ok, mình đang ở Singapore ha. Rồi mình sẽ vô dịch vụ ECS. Rồi, cluster, create cluster. Rồi mình sẽ tạo cluster, mình đặt tên là monitoring ha. Rồi. Đó. Monitoring lab, mình chữ cluster đi, cluster. Rồi chọn cái only ha. Ok. Rồi buông phần này ra. Mình sẽ chọn cái container ha, để một xíu nữa nó mới có cái container inside ở trong cái CloudWatch để cho mình xem ha, để cho mình real time mình giám sát. Mình sẽ chọn cái này. Rồi ok. Rồi mình create. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái task ha. Đó. Rồi mình qua cái task. Rồi create. Rồi mình đặt tên. Rồi, đặt tên cho cái task. Rồi. Đó. Rồi ok. Chọn AWS Package ha. Rồi ở đây CPU mình sẽ chọn thấp thôi, 025. Đó. Tiếp theo phần container mình sẽ sử dụng Nginx ha, Nginx. Rồi mình sẽ pull nó từ cái Docker Hub bản latest Nginx. Ok. Rồi port 80 TCP. Rồi phần log mình check cho đây ha, enable lên. Rồi, ở đây mình giữ nguyên mấy cái value này cũng được, mình xóa này đi cho nó được hơn. Đó, mình sẽ sử dụng CloudWatch để mình capture cái log. Đó. Rồi ok, tới đâu rồi? Container Nginx 80. Rồi mình create luôn ha. Create. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái service. Đó. Cluster, bấm chọn này. Rồi mình chọn service ha, tab service, mình create service. Rồi mình sẽ chọn cái task mình thấy mình tạo ra. Đó. Rồi ok, ở đây là nó tạo cái thứ 6, rồi mình chọn cái thứ 6. Rồi đặt tên ha, service name mình có thể mình đặt tên ở đây là Nginx service. Rồi
chọn lên style mới đúng ha, chọn này. Rồi tiếp theo chọn design là 1. Rồi phần networking mình sẽ chọn cái VPC admin của những bài lab trước mình đã tạo sẵn. Subnet sẽ chọn cái public subnet ha, public subnet. Rồi security group, ở đây mình sẽ chọn cái lab security group 1 ha, tại vì cái này trước đó mình tạo ra thì nó đã cho phép cái HTTP port 80 chỉ cập inbound vô, nên ra mình sẽ chọn nó. Rồi mình sẽ turn on cái public lên ha. Rồi ok, mình create. Rồi rồi bây giờ mình sẽ đợi nó xong cái mình sẽ vào trình duyệt, mình test thử coi mình có truy cập được cái Nginx đó không ha. Rồi mình sẽ bấm vô task nè, mình đợi xíu ha, đợi xíu cho cái container nó khởi chạy đó. Nó sẽ tốn vài phút ha. Rồi trong khi đợi nó thì mình sẽ qua cái EC2, sẽ kiểm tra cái security group ha, VC2 hoặc là VPC cũng được ha, để mình view cái security group lên. Security group nè, lý do nãy mình chọn cái này tại vì trước đó mình đã inbound, mình đã cho phép port 80 rồi thì mình cho phép thì lúc lát nữa mình mới truy cập được cái trang web ha. Đó. Rồi bây giờ nó đã có container chạy rồi nè, nó đang pending ha, nó chưa có IP đâu. Rồi, đợi chút xíu ha, nó phải có IP. Đây, public IP nè, bên browser. Rồi. HTTP ha, không phải HTTPS nha, HTTP. Đợi xíu. Đang bên pin ha, đang bên pin. Đợi chút xíu. Rồi nó bị stop rồi. Nó đang có lỗi gì ha. Rồi giờ mình sẽ kiểm tra lại tại sao nó không có start lên được. Rồi có thể mình gõ sai cái gì đó, nó không tìm thấy cái Nginx. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra lại ha. Submit, update submit. Rồi qua cái task. Rồi mình create một cái task khác ha. Rồi mình kiểm tra lại cái container của mình có gõ sai gì không. Mình suy nghĩ sao nó không có kéo cái đó về được ha. Đó test đúng mà.
Rồi copy lại đi, không biết nãy có gõ sai gì không, nhiều khi có khoảng cách khoảng gì không. Rồi ok, rồi mình relay lại ha. Rồi mình sẽ port deploy lại update. Ok, rồi nó chạy cái tab thứ 7 nha, hồi nãy là tab thứ 6 thì nó phải chuyển qua tab thứ 7 để nó tạo lại coi. Rồi giờ mình đợi chút. Này mình bấm vào đây mình coi nè, tab thứ 7 nha, cái này mới tạo lại nè. Mình sẽ kiểm tra coi nó đang chạy tab nào ha. Nó tab thứ 7 là đúng rồi ha. Giờ mình đợi coi nó có start được cái container lên không ha. Rồi nó đang xuất hiện cái tab 7 rồi nè. Giờ đợi coi cái container nó chạy được không. Bấm như vậy. IP nó cũng khác nè ha. Đó, ok rồi, hồi nãy là nó không kéo được cái image về, bị lỗi gì đó, nhiều khi do mình gõ sai cái keyword đó, giờ mình fix luôn rồi ha. Ok, bây giờ là cái container nó đã chạy thành công. Refresh đó, running rồi nè, task 7 nè, task 6 thì chết rồi. Ok rồi, có thể mình gõ sai cái gì đó ha. Chữ last test mình gõ sai nè. Đó. L last test mình gõ cái này nè, dương chữ S chỗ này ha. Đó rồi, do lỗi của mình ha. Ok rồi, bây giờ là xong. Đó, mình fix luôn. Rồi mình đã có con container nó chạy rồi. Rồi mình đã có cái IP. Rồi mình sẽ copy cái IP này ha. Copy. Rồi tiếp theo mình sẽ qua CloudWatch ha. Rồi mình sẽ vô cái phần log group để xem ha. CloudWatch nè. Rồi mình sẽ vô phần log management. Rồi tab log group ha, log group. Rồi ở đây mình sẽ thấy cái group của mình ha. Đó là do hồi nãy mình tạo ở bên đây nè. Rồi
ECS Engine Monitoring này, ECS Engine Monitoring, cái này là mới đúng của đó ha. Còn cái này không phải nha, cái này mình xóa đi, rồi đó ha, monitoring. Rồi ở đây mình đã thấy ha cái log. Rồi mình refresh thử ha, rồi để mình xem đây nó có sinh ra không. Rồi refresh, đó nó sinh ra nè ha, refresh. Rồi ok. Rồi tiếp theo mình sẽ giả lập bằng nghĩa là mình sử dụng một cái vòng lặp while để mình sẽ cơ nó liên tục trên cái đó để coi nó có log có tăng lên không ha. Tại vì mình bấm refresh đây thì giờ mình sẽ sử dụng một cái đường read ha. Rồi bây giờ mình sẽ cần cái public IP đó, mình quay lại letter service tab. Rồi mình cần lấy cái IP này ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái biến môi trường bằng cái lệnh này để mình sử dụng cho lần sau nữa. Rồi mình sẽ copy đây ha, copy. Rồi, đây mình vô cái máy này của mình ha, mình tạo cái biến môi trường. Rồi mình sẽ copy cái IP này vô. Rồi mình đã có một cái biến môi trường. Rồi bây giờ mình sẽ chạy cái vòng lặp này với cái biến môi trường này ha. Rồi mình sẽ copy. Rồi mình sẽ nhờ ChatGPT ha, format lại. Rồi đó, bây giờ nó sẽ cơ tự động ha, cái vòng lặp nó sẽ cơ. Rồi mình sẽ xem đây coi nó có nhảy log không ha. Đó, log nó nhảy nè, nó cơ nè, thấy không, cơ đó. Đó rồi ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ stop nó đi. Ok, tiếp theo bây giờ mình sẽ tạo cho nó một cái alarm. Đó, ví dụ như CPU nó quá bao nhiêu % thì nó sẽ alarm qua email cho mình ha. Rồi mình sẽ vô dịch vụ alarm, mình create nó ha. Rồi bây giờ mình sẽ qua alarm, create, mình sẽ chọn matrix. Rồi bây giờ mình sẽ lựa matrix ha, ECS Việt Nam. Rồi hồi nãy cái cluster mình tên gì ha, mình phải nhớ cluster mình tên gì. Đó, cluster monitoring lab cluster ha. Rồi mình sẽ tìm cái đây. Đó, rồi giờ mình muốn alarm liên quan tới CPU. Đó. Đó, cái này là memory này, CPU nè, rồi mình chọn nó ha, làm CPU. Rồi monitoring cluster, rồi đúng rồi ha. Rồi mình select nó. Tiếp theo rồi bây giờ mình sẽ cấu hình là bao nhiêu %, lớn hơn nè, bao nhiêu %. Rồi ở đây mình sẽ chọn là 10% ha, cho nó dễ trigger cái này lên. Rồi mình sẽ chọn đây 11 ha. 11 là nghĩa gì? Đó, chỉ cần một lần sample đó, trong 1 phút vượt 10% là nó sẽ gửi alarm liền ha. Đó, một ở đây là
cái symbol đó, một trong vòng 1 phút đó là ý nghĩa của chữ này ha, 11. Rồi mình sẽ next luôn. Rồi mình sẽ create new một cái SNS ha, create new cái topic đó. Rồi mình sẽ đặt tên cho cái topic của mình. Rồi vô đặt tên này ha. Rồi mình sẽ gõ cái email của mình để nó gửi về email đó đó. Rồi create. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình kiểm tra email để mình verify ha, confirm. Rồi đã xong ha, đó. Rồi mình sẽ chọn nó ha. Rồi hết luôn. Rồi mình sẽ đặt tên cho cái alarm đó. Để em đặt gì đặt ha, ví dụ như là ECS CPU đi đó, alarm. Rồi ví dụ vậy, ok. Rồi next luôn. Rồi mình sẽ review lại, xong không ok hết thì mình sẽ create. Rồi mình đã có cái alarm này rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ trigger cho cái CPU đó tăng lên để mình coi nó có email về không ha. Rồi mình sẽ cài cái gói này trên cái máy này ha, mình đã cài rồi đó. Sau đó mình sẽ chạy cái link này để nó đẩy cái CPU lên. Ở đây mình cũng sử dụng cái biến môi trường đó. Hồi nãy là mình đã có cái biến môi trường rồi đó, bây giờ mình sẽ chạy lại nó thôi, copy. Rồi đó, bây giờ nó đang đẩy lên ha. Rồi mình sẽ quay lại cái alarm này mình xem. Rồi mình chọn vô alarm đó. Rồi giờ mình đợi thôi, đợi nó tăng lên quá 10%, nó sẽ gửi email ha. Rồi nó mới vô chế độ alarm thôi ha, tại vì này nó chưa tạo xong. Bây giờ mình đợi. Rồi mình chạy lại cái này nha. Này. Đó, nó đang tăng lên nè. Rồi hồi nãy đúng ra mình chọn 5% thôi cho nó nhanh ha, mình chọn 10 giờ mình phải đợi một chút. Đó, cái này mà nó tắt thì mình chạy lại ha, cho nó đẩy lên, cho đẩy CPU của cái container lên đó. Để khi nào nó gửi mail, khi nào mà này nó chuyển qua chế độ alarm đó, in alarm thì nó mới gửi mail ha, còn này nó chưa. Chạy lại. Đó, quá 10% rồi nè. Rồi giờ đợi này nó chuyển qua chế độ in alarm là mình check mail ha.
Rồi giờ mình đợi email thôi. Rồi nó đã nhảy vô chế độ in alarm rồi nè. Đó, vậy là giờ có mail đó. Giờ check mail này là mail của Amazon nó gửi về đó. Đó. Siêu alarm là cái tên của mình đặt thấy nè. Đó. Rồi ok ha. Rồi cái phần này đã xong. Rồi bây giờ mình rồi cái này nó cũng tắt luôn rồi. Rồi khỏi cần tắt. Rồi tiếp theo. Rồi mình đã có, giờ mình chuyển qua mình test thử cái alarm gì. Memory ha. Rồi, bây giờ mình sẽ tạo một cái alarm mới. Rồi mình sẽ create. Rồi select message. Rồi cũng giống vậy thôi. Mình cũng chọn ECS nè. Rồi monitoring lab cluster. Rồi chọn memory ha, chọn dịch vụ này. Rồi select message. Rồi ở đây mình cũng chọn bao nhiêu phần trăm. Đó. Ở đây mình nghĩ mình chọn cho nó 5% ha. 5% thôi. Rồi chỗ này cũng vậy luôn ha. Rồi, đấy. Rồi ở đây mình sẽ chọn cái hình ảnh mình đã tạo ra. Đó. Chọn ha. Đây. Đó. Hết luôn. Rồi đặt tên ha. ECS memory làm ví dụ vậy ha. Làm. Rồi hết luôn. Review lại. Ok hết create. Rồi trong khi đấy thì giờ mình phải giả lập. Mình sẽ tạo ra một cái task mới ha, để mình giả lập cái memory nó tăng lên. Bằng cách là mình sẽ chạy cái comment ở trong cái container. Rồi mình quay lại cái này task ha. Rồi mình sẽ create new revision. Review. Rồi mình sẽ kéo xuống cái phần Docker config đó. Rồi mình sẽ chạy bằng cái keyboard này ha. Keyboard chạy shell với câu lệnh là này ha. Đây là câu lệnh. Rồi chạy câu lệnh này. Rồi create. Rồi đây là task thứ 8 ha. Đó. Bây giờ mình sẽ update đó. Rồi mình chạy fork ha, new cho nó chạy qua cái task 8 này update. Rồi nó chạy đúng task thứ 8 rồi ha, là đúng rồi ha. Rồi task. Rồi bây giờ mình quay lại cái này, mình vô cái alarm. Rồi bây giờ mình đợi thôi, đợi cái mình chọn memory ha. Rồi mình coi cái khi nào tăng quá 5% thì nó sẽ gửi email ha. Nó chuyển qua in alarm thì mình sẽ check mail mình sẽ thấy. Đó. Mình kiểm tra bên đây coi cái container nó chạy chưa ha. Đây container ở đây. Rồi giờ mình đợi thôi. Hơi tốn thời gian chút.
task 8 này, running, rồi đang running ha, rồi mình kiểm tra lại. Chưa thấy memory nó tăng lên. Rồi mình lại kiểm tra coi nó có bị stop ha. Rồi nó đang bị lỗi gì rồi, nó stop nè, nó bị crash gì là nó stop nè. Đó. Rồi mình có gõ sai gì trong cái tab này không ha, mình kiểm tra lại. 8 section theo rồi mình quay lại cái mới đi. Rồi rồi đây sai nè ha, mình copy paste vô nó bị nhảy cái từ lạ nè, chữ off này ha, nó nhảy qua nè ha. Rồi, bây giờ mình sẽ nhờ ChatGPT paste lại cho mình luôn đi. Đó, mình không đó, trời ơi, nó nhảy cái chuyển qua tiếng Việt hay gì đó. Đó, ha. Rồi vì đây update service, rồi import luôn ha, để nó chuyển qua cái task 8 này, update. Task 9 chứ đúng không? 9, đây cái mới nhất là 9. Rồi chọn coi nó phải chạy 9 không. Rồi nó chạy 9 rồi ha. Rồi bây giờ mình đợi cái 9 nó chạy đi. Bây giờ mình sẽ đợi CPU. RAM chứ. Rồi CPU nó trở về ok nè, nó quay lại dưới 10% rồi đó, nó hết alarm rồi nè. Bây giờ mình theo dõi memory ha. Mình phải đợi cái container nó chạy lại ha. Rồi nó chạy cái thứ 9 rồi đây. Rồi nó đang pending. Mình refresh coi nó có bị stop không ha. Pending. Rồi kiểm tra memory coi. Chưa lên. Rồi start rồi ha, giờ mình đợi memory thôi. Rồi nó đã vọt lên rồi ha, gần 20%.
giờ mình đợi coi nó in làm nha. Đợi nó. Rồi nó đã báo in alarm rồi ha. Đó. Ok, giờ mình check mail. Ok ha, đó nó đã báo. Rồi thành công rồi ha. Đó rồi siêu cũng tăng theo luôn nè, nó báo cả hai cái luôn. Này mình nhận hai cái email ha. Rồi ok, rồi bây giờ mình quay lại mình xóa cái đi ha. Rồi, mình sẽ xóa nó đi. Rồi mình đang chạy task 9, giờ mình sẽ cần rollback task 8 ha. Đây mình vô butter update service ha. Rồi mình chọn đây số 8 để nó rollback lại. Mình bọt new deployment luôn. Update ha. Ok. Rồi mình đã quay lại task 8 này nè. Đó. Rồi giờ CPU nó sẽ memory nó sẽ giảm ha. Mình đợi thôi, phải đợi. Rồi ok, xong rồi nè. Bây giờ mình rollback nè, rollback là đó ok rồi ha. Rồi tới phần mà simulate app RAS này nè thì cũng đơn giản thôi. Mấy bạn có thể theo cái hướng dẫn này để mình làm thử ha, theo cái nát. Rồi mình sẽ bỏ qua cái bước này, bỏ qua cái phần RAS này ha. Đó, cũng vô CloudWatch mình xem log thôi, không có gì hết. Rồi bây giờ mình tiếp tục qua cái phần check log ha, mình kiểm tra cái log insight đồ ha, mình xem thử ha. Mình quay qua đây, mình vô cái phần log insight. Ở đây mình sẽ query. Mình sẽ query, mình muốn tìm cái gì đó, đọc cái log. Mình sẽ chọn cái log nào ha. Đó, ví dụ đây mình chọn log này, log group nè. Rồi mình muốn query cái gì, mình sẽ gõ câu lệnh vô ha. Muốn query từ cái field gì đó, đó sort theo cái gì đó, limit đó hiện ra bao nhiêu đó. Rồi, ví dụ mình để mặc định này ha, trên query để nó có trả về gì không. Đây nó trả về cái log cho mình nè. Đó đó, đó. Log insight là ý nghĩa là vậy ha. Đó, để giúp mình query, mình cần tìm cái gì đó, mình sẽ query nó. Đó là ý nghĩa của log insight. Đó. Rồi ở đây thì mình sẽ có những cái câu lệnh query. Đó. Ví dụ muốn query cái lỗi nè, ví dụ message mà có cái chữ fail. Đó. Rồi này là thứ tự in ra theo tăng dần hay giảm dần ha. Ví dụ mình copy cái này, nó copy. Đó. Ví dụ mình gõ vô đây, mình xóa nó đi. Ví dụ mình gõ vô, đó, mình bấm run. Rồi hiện tại là nó không có ha, fail chỗ nào hết, nó không có trả về cái result nó trên result này, không có kết quả gì hết ha. Đó. Nó đại khái vậy. Đó. Mình có thể qua ChatGPT để mình hỏi những cái câu query. Ví dụ mình tìm gì đó, mình hỏi những cái câu query. Đó. Rồi ok, đây là phần log insight ha. Log insight là quan trọng, mình phải biết là nó có những cái field gì ở trong cái log của mình. Đó. Đó, có thể coi cái field. Đó, message nè.
Đó. Rồi ok, rồi tiếp theo mình sẽ qua cái phần container insight ha. Mình bấm dưới đây, mình vô cái phần cloud qua vô cái phần infra đó, container insight là nằm đây ha. Đó. Rồi đây mình có thể theo dõi được cái container của mình. Đó. Top 10 nè, đó, task nè, CPU nè, đó, top 10 container nè, đó. Đây mình có thể xem đây ha, có container insight là như thế này. Đó. Rồi các bạn có thể tìm hiểu thêm về các phần này ha, log insight và container insight để mình theo dõi cái monitoring. Đó. Ok, rồi sau bài lab thì mình cần clean up mấy cái này ha, để xóa hết để nó không tính tiền mình ha. Rồi mấy bạn cũng theo dõi theo cái follow này để mình clean up là xong bài lab. Coi như bài lab của mình về CloudWatch tìm hiểu cơ bản thôi, coi như mình cưỡi ngựa xem hoa cho cái bài này để kết thúc cái phase thứ 6 này ha. Rồi cảm ơn các bạn đã theo dõi bài lab này, các bạn ở bài lab kế tiếp ha. Rồi bye bye.